Chào mừng các bạn đã đến với kênh Gina kể chuyện. Hôm nay, trong khuôn khổ chương trình kể chuyện đêm khuya, mình xin chia sẻ với các bạn một câu chuyện ngôn tình vừa hài hước vừa đầy bất ngờ mang tên Chị Em Tôi và Hai Thái Tử Gia của tác giả Khuyết Danh. Câu chuyện mở đầu với hai chị em Đường Thanh và Đường Tuyết, vốn đã dày công bày ra một kế hoạch táo bạo, thay phiên nhau đóng giả làm bạn gái của Thái tử gia Bắc Kinh Phó Tân nhằm kiếm được 20 triệu rồi chuồn khỏi mọi rắc rối. Tuy nhiên, mọi thứ nhanh chóng trở nên hỗn loạn khi Phó Tân lúc dị ứng vàng, lúc không, sở thích thì cứ thay đổi như bát nước. Đỉnh điểm của câu chuyện là khi hai chị em quyết định giả chết để trốn thoát, nhưng rồi lại bị đào từ trong quan tài bởi hai anh em sinh đôi Phó Tân và Phó Trạch Tinh, kéo theo một sự thật điên rồ khiến cả ba bên không thể rời bỏ mối tình trớ trêu. Các bạn hãy cùng mình dấn thân vào hành trình đầy bất ngờ này để chứng kiến cách mà hai chị em xoay sở giải quyết những tình huống oái ăm. Hãy chuẩn bị cho mình một chiếc chăn ấm hoặc tách trà nóng để cùng thư giãn trong đêm khuya này nhé. Chương 1, ngày chẵn, ngày lẻ. Tôi tên Đường Thanh. 3 năm trước, tôi và chị gái Đường Tuyết đã thương lượng là cùng nhau làm bạn gái cho Thái tử gia Phó Tân trong giới Bắc Kinh và cùng nhau kiếm đủ 20 triệu rồi đi. Ngày lẻ của tôi, ngày chẵn của Đường Tuyết. Trước mặt Phó Tân, chúng tôi có một cái tên chung, Đường Lê. Thể lực Phó Tân rất tốt, dù đêm trước có vất vả đến đâu thì tối hôm sau đều có thể tiếp tục phát huy. Sau mỗi lần thì anh sẽ tặng quà rất hào phóng cho chúng tôi. Tiền, đủ loại trang sức, hàng xa xỉ, xe thể thao, biệt thự. Trong 3 năm qua, không có món quà nào được lặp lại. Ngày mai là sinh nhật của Phó Tân nên chúng tôi quyết định ra ngoài và chọn một món quà. Mua cái này đi, dây chuyền vàng của CC Rui. Đường Tuyết mỗi lần đi ngang qua Châu Tai Phúc đều không thể kéo đi được nữa. Chị rất thích sưu tầm các loại vòng cổ vàng. Tôi giữ chặt chị ấy. Chị bình tĩnh một chút, chị quên là Phó Tân dị ứng với vàng sao? Lần trước anh ấy còn nói, nếu anh ấy mà còn thấy em đeo vàng đi gặp anh ấy thì anh ấy sẽ ném em xuống bể bơi ngủ với chiếc phao vịt. Đường Tuyết mờ mịt trừng mắt nhìn. Hả? Lần trước chị còn đeo vòng tay vàng lên. Mặt trên của anh ấy còn rất hưng phấn, nói chị thật biết chơi. Tôi hoàn toàn bị sốc. Có chuyện gì vậy? Để cẩn thận thì Đường Tuyết đã lưu luyến buông vàng xuống và cùng tôi đi chọn lễ vật khác. Lúc đi ngang qua quầy Rolex, tôi giữ chặt Đường Tuyết. Chị còn nhớ loại đồng hồ Phó Tân thường đeo nhất là kiểu nào không? Đường Tuyết nhíu mày. Anh ấy có đeo đồng hồ sao? Chị không để ý lắm. Tôi vội vã dậm chân. Chị nghĩ lại đi. Anh ấy mắc chứng OCD, mỗi lần trước khi tắm đều tháo đồng hồ xuống, bỏ ngay ngắn vào trong hộp. Đường Tuyết ồ một tiếng thật dài. Chị nhớ ra rồi. Anh ấy có một cái đồng hồ, là đồng hồ điện tử của Casio. Tôi hoảng sợ nuốt nước miếng. Em đang nói nghiêm túc đấy, chị. Phó Tân đã từng không chỉ một lần nói với em, anh ấy nói đeo đồng hồ điện tử trông rất trẻ con, trông như học sinh vậy. Đường Tuyết im lặng hồi lâu. Tiếp theo, chúng tôi lại lần lượt chọn lựa những món quà khác. Không có ngoại lệ, Phó Tân trong mắt hai người chúng tôi có khác biệt rất lớn. Ví dụ như Phó Tân của tôi cũng giống như tôi, không ăn rau thơm, không ăn hạt tiêu. Phó Tân của chị thì cái gì cũng ăn, còn cùng chị ăn lẩu rau thơm cũng được. Vốn tôi còn đang cảm thấy Phó Tân hẳn là thích Đường Tuyết hơn, cho nên lúc ở chung với Đường Tuyết sẽ nhân nhượng chị ấy hơn một chút. Nhưng ý nghĩ này nhanh chóng bị đánh vào mặt. Chúng tôi nói về thói quen của Phó Tân khi ủ tương. Đường Tuyết vừa nghe tôi miêu tả Phó Tân thì kinh ngạc nhảy lên sofa. Em gái à, Phó Tân mà em nói này sao lại khác với chị quá vậy? Anh ấy nói anh ấy không thích tư thế này, ngày nào cũng bảo chị mặc váy đỏ. Tôi che đầu. Không thể nào, anh ấy không thích màu đỏ, thường dùng nhất là ORZ. Đường Tuyết ôm lấy gối ôm sofa run lẩy bẩy. Em gái à, có phải chúng ta đã gặp phải một bệnh nhân tâm thần phân liệt rồi không? Tôi im lặng một lúc rồi hỏi một câu cực kỳ quan trọng. Người này của em thường xuyên bảo em gọi anh ấy là Daddy, chị, của chị là gì? Sắc mặt Đường Tuyết đỏ lên. Chị thường gọi là Mommy. Được rồi. Chúng tôi nhìn nhau và đổ mồ hôi đầm đìa. Đường Tuyết bắt đầu thu dọn hành lý. Thanh, không được, chúng ta mau thu dọn đồ đạc chạy đi thôi, nếu ngày nào đó mà anh ta phát hiện chân tướng, không chừng sẽ giết chúng ta mất. Tôi nghĩ về người đó. Không được, với khả năng của anh ấy vẫn có thể tìm thấy chúng ta ngay cả khi chúng ta trốn sang bán cầu khác. Đường Tuyết, vậy phải làm sao bây giờ? Tôi vỗ bàn đứng dậy. Chúng ta học tập nữ chính trong tiểu thuyết, giả chết chạy trốn. Tôi và Đường Tuyết đã bàn tính, trong bữa tiệc sinh nhật ngày mai của Phó Tân, Đường Lê sẽ ngoài ý muốn bỏ mình. Chấn thương tâm lý khi mất bạn gái trong bữa tiệc sinh nhật đủ khiến anh bi quan trong vài năm. Kế hoạch là tôi không có bằng lái xe nên sẽ chuẩn bị thuốc giả chết và đi cùng Phó Tân đi ăn mừng sinh nhật. Đường Tuyết có bằng lái xe đi chuẩn bị xe RV cần thiết để giả chết sau đó chạy trốn, cùng với cái sẻng để đến lúc đó còn đào tôi từ trong quan tài ra. Trước khi đi, tôi quay đầu lại hỏi Đường Tuyết một lần nữa. Chị, em có thể tin chị không? Đường Tuyết tự tin vỗ vỗ ngực. Bảo bối của chị chỉ có một đứa em gái là em
Em không tin chị chẳng lẽ đi tin tưởng Phó Tân sao? Mặc dù vậy, tôi vẫn có chút lo lắng. Nếu Đường Tuyết không xúc tôi ra, hoặc là nhớ lầm thời gian, hoặc là cái sảnh gãy, vậy tôi không phải xong rồi sao? Câu hỏi đó cứ lởn vởn trong đầu. Đến nỗi khi ở bên Phó Tân, tôi không thể tập trung được. Hiếm khi anh kết thúc sớm, ôm tôi vào lòng an ủi. Hôm nay em có việc gì sao? Tim tôi đập thình thịch, đúng lúc tôi đang định giải thích thì Phó Tân liền nhấc màn hình điện thoại di động của mình nhắm ngay tôi. Mặt của em nếu có thể che giấu một chút chuyện thì tốt rồi. Em mà làm chuyện trái lương tâm cũng không cần người thẩm vấn, trên mặt đều khai hết ra rồi. Chương 2, quan tài có lỗ thở. Phó Tân đứng dậy rót cho tôi một ly nước. Tôi uống ngụm đầu tiên. Nói đi, đang lo lắng chuyện gì? Tôi nhấp một ngụm, nhanh chóng lấy cớ. Vừa rồi em có xem một bộ phim kinh dị, còn chưa xem xong, đã thấy nữ chính bị người ta chôn sống. Em rất lo lắng cho nữ chính. Nếu bị chôn sống thì phải làm sao để chạy trốn đây? Phó Tân nghe xong vẻ mặt thản nhiên, dường như không nhận ra đây là lời nói dối của tôi. Thậm chí còn phổ cập một số kiến thức cho tôi. Nếu thật sự bị chôn sống, nhất định không nên ra sức phản kháng, nếu không dưỡng khí sẽ tiêu hao rất nhanh. Nói xong, anh tắt đèn đầu giường, ôm eo tôi. Không cần lo lắng, em cũng đã nói đó là nữ chính mà, nữ chính thì xác suất cao là sẽ không chết. Được rồi, ngủ đi. Trong bóng tối, tôi mở to hai mắt, trong lòng mặc niệm. Tôi là nữ chính. Tôi là đứa con được Chúa chọn. Ngày mai tôi nhất định có thể chạy trốn thành công. Chị, ngàn vạn lần đừng lừa em. Đường Lê, em đang nhỏ giọng nói thầm cái gì đó. Phó Tân lại bật đèn lên. Hắn lạnh lùng nhếch khóe môi. Hình như tinh thần em có chút phấn khởi, sau này không được xem phim kinh dị nữa. Đúng rồi, ngày mai là sinh nhật anh, em không quên chứ? Tôi mở to mắt, giả vờ ngoan ngoãn. Đương nhiên là không. Phó Tân vươn tay. Vậy quà của anh đâu? Tất nhiên là ngày mai em sẽ tặng quà cho anh rồi ngã. Là cái gì? Bí mật. Hắn hừ lạnh một tiếng. Thật sao? Vậy thì anh mỏi mắt mong chờ. Tiệc sinh nhật của Phó Tân được tổ chức trong trang viên của anh. Các đại lão, nhân vật nổi tiếng trong giới kinh doanh đều tề tụ một chỗ. Cho đến một giây trước khi mở màn, tôi mới phát hiện ra rằng bữa tiệc này là vũ hội mặt nạ. Tất cả đều đeo mặt nạ. Tôi uống Sprite Phó Tân chuẩn bị cho tôi, giả vờ là rượu ngâm khí và trò chuyện với mọi người khắp nơi. Phó Tân biết tôi không thể uống rượu. Mỗi lần vào những dịp quan trọng, anh thường hay lấy nước ngọt thay rượu cho tôi. Bữa tiệc diễn ra được một nửa. Ai đó đã chọc vào eo tôi. Tôi vừa định hét lên một tiếng. Người nọ tháo mặt nạ xuống, lộ ra một khuôn mặt giống tôi 9 phần. Chị, tôi kinh ngạc che miệng lại. Sao chị lại tới đây? Đường Tuyết mỉm cười quyết tâm. Đương nhiên là mọi thứ đã được sắp xếp ổn thỏa, chỉ chờ em thôi. Chị lo lắng cho em nên đến bầu bạn với em. Tôi gật gật đầu, lấy ra lọ thuốc chiết giả ra và uống cùng Sprite. Thuốc sẽ phát tác sau 30 phút. Nó khiến một người mất hơi thở và các dấu hiệu sinh tồn trong 24 giờ và sẽ có những phản ứng tương tự như ngộ độc. Tự động phục hồi sau 24 giờ. Tôi phải đi lấy đồ sứ nhanh thôi. Nghĩ tới nghĩ lui, tôi quyết định giả vờ uống nước trái cây có độc cho Phó Tân. Tôi trốn trong bóng tối quan sát hồi lâu. Cuối cùng cũng đợi được lúc Phó Tân cầm lấy một ly nước trái cây. Tôi bước nhanh tới, ngọt ngào ôm lấy cổ anh. Anh yêu, em muốn nếm thử món này của anh. Không đợi Phó Tân từ chối, tôi trực tiếp uống luôn. Uống xong, tôi phun ra một ngụm máu đen. Giờ phút này, tôi hoảng sợ. Hả? Nước trái cây này sẽ không phải thật sự có độc đấy chứ? Thuốc giả chết cũng không nói sẽ hộc máu mà. Đường Thanh, dưới tình thế cấp bách. Phó Tân vứt bỏ hết thảy, hoảng hốt chạy tới ôm lấy tôi đang sắp ngất xỉu. Hình như tôi cảm thấy có gì đó không ổn. Tầm mắt trước mắt bắt đầu mơ hồ. Tôi thấy đám đông bắt đầu bỏ chạy. Một chiếc nhẫn kim cương lấp lánh từ trong túi âu phục của Phó Tân rơi ra. Đường Tuyết tựa hồ muốn tới xem tôi nhưng lại bị một bóng đen mang đi. Rốt cuộc là có chỗ nào không đúng? Tôi cố gắng suy nghĩ nhưng không thể cưỡng lại cơn buồn ngủ ập đến như điên, hai mắt tối sầm ngủ thiếp đi. Khi tôi tỉnh lại, xung quanh tối đen như mực. Tôi cố gắng duỗi chân thì lại phát hiện đây là một cái hộp gỗ hình chữ nhật vừa vặn để nằm. Nếu không có gì bất ngờ xảy ra, tôi hẳn là đã ở trong quan tài. Tốt, tiếp theo là đợi Đường Tuyết tới cứu tôi. Trong lòng tôi rất lo lắng. Nhưng nhớ lại những gì Phó Tân đã nói, tôi lại cố gắng hết sức để bình tĩnh lại. Chờ sau khi tỉnh táo lại, tôi phát hiện có một van thở dạng lưới ở góc trên bên trái quan tài. Dường như có một cái lỗ ở bên cạnh quan tài và một chút oxy loãng có thể lọt vào. Guuho, chị gái tốt của em. Chiếc quan tài này chắc phải tốn rất nhiều tiền. Tôi đã đợi không biết bao lâu. Trên đỉnh đầu truyền đến tiếng xột xoạt, tiếng xẻng sắt xúc tung bùn đất. Cọt kẹt một tiếng, quan tài mở ra. Bây giờ lại là buổi tối,
bầu trời còn đang mưa. Vừa nghĩ tới cảnh lập tức có thể hưởng thụ cuộc sống tự do, tôi liền nhịn không được hưng phấn mà kêu to. Ha ha ha, chúng ta tự do rồi, chị. Không có cái ôm ấm áp từ Đường Tuyết như mong đợi. Tôi ngẩng đầu lên, nhìn thấy ngay phía trên hố bùn có hai người đàn ông dáng dấp rất giống nhau. Hai người bọn họ mỗi người cầm một cái xẻng sắt, mặt không chút thay đổi nhìn tôi. Người bên trái đột nhiên nở nụ cười vui sướng khi người gặp họa. Với đôi mắt trong sáng và ngu ngốc đó, vừa nhìn là biết chính là đứa em gái rồi đúng không? Người bên phải vẫn mang sắc mặt nặng nề, vẻ mặt u ám. Người bên trái lại nói. Anh nói xem cái chủ ý thối tha này là do ai nghĩ ra? Người bên phải bế tôi ra khỏi hố và ném tôi xuống cỏ như thể đang tức giận. Hẳn là đứa em gái rồi, tối hôm qua cô ấy còn hỏi anh làm thế nào để chạy trốn nếu bị chôn sống. Tôi bắt đầu run rẩy vì sợ hãi. Sao lại có hai Phó Tân chứ? Đường Thanh, có người hô to tên của tôi. Tôi nghe tiếng nhìn lại thì phát hiện trong ghế sau xe mui trần có một con Đường Tuyết bị trói gô, đội tóc giả bà cụ. Chị lo lắng vẫy tay. Bọn họ thật ra là hai anh em, người anh tên là Phó Tân, người em tên là Phó Trạch Tinh. Nếu họ bắt được chúng ta sẽ chết chắc. Chương 3, hai anh em, hai chiếc nhẫn. Trước khi Phó Tân nổi giận, Phó Trạch Tinh đã chặn trước mặt Đường Tuyết. Anh xử lý chuyện của nhà anh, em xử lý chuyện của nhà em. Phó Tân không phản bác, quay đầu lại nhìn tôi. Anh một mình chống xẻng sắt, cúi người xuống và đưa mặt lại gần tôi. Đôi mắt hẹp dài hơi nheo lại, lộ ra ý tứ vô cùng nguy hiểm. Đường Thanh, em có gì muốn nói với anh không? Tôi chột dạ liếm liếm môi. Đã lâu không gặp, có chút nhớ anh. Phó Tân lắc cái xẻng. Bảo bối, nếu không muốn bị chôn tiếp thì nghĩ kỹ rồi hãy nói. Tôi lo lắng nhìn về phía sau anh, muốn dùng ánh mắt cầu cứu Đường Tuyết và Phó Trạch Tinh. Người em trai này rõ ràng là dễ nói chuyện hơn anh trai mình. Cái nhìn này đã khiến tôi hoàn toàn hết hy vọng. Bởi vì chị gái và Phó Trạch Tinh đang hôn nhau trước cửa xe, không biết trời đất là gì. Tôi bước từng bước nhỏ đến trước mặt Phó Tân, cố gắng mở to hai mắt, nặn ra một nụ cười chân thành. Bảo bối, anh và em trai của anh cũng đã lừa em và chị em mà, chúng ta coi như huề nhau, đúng không? Phó Tân chạm vào mặt tôi. Nhưng đúng lúc tôi vừa định thở phào nhẹ nhõm thì anh lại hung ác tóm lấy cổ tôi. Tôi sợ tới mức run rẩy như gà con. Anh buông tay ra, thay vào đó ôm lấy chân tôi rồi cõng tôi lên lưng. Giờ thì em đã biết cảm giác sợ hãi là thế nào chưa? Lúc mà em nôn ra máu, anh hiểu rất rõ. Cho tới bây giờ tôi chưa từng bị Phó Tân hù dọa như vậy, lập tức òa một tiếng rồi khóc lên. Ác quỷ, anh căn bản cũng không phải thật sự yêu em. Hắn tức giận đánh vào mông tôi, nghiến răng nghiến lợi nói. Mở to cặp mắt chỉ biết xem bỏn với mấy thứ linh tinh của em ra mà nhìn cho kỹ. Quan tài này là anh chuẩn bị cho em. Anh sợ em bị ngạt thở tới chết nên đã để lại cho em một cái lỗ đấy. Em không cảm thấy anh rất là yêu em sao? Sau khi về nhà, tôi và Đường Tuyết bị ném vào cùng một phòng. Đường Tuyết xoa xoa cái miệng bị hôn sưng húp của mình, nhỏ giọng hỏi tôi. Chúng ta còn kế hoạch B không? Tôi khóc không ra nước mắt. Không có. Chúng tôi vừa định tiếp tục nhỏ giọng so sánh hai anh em kia thì chợt nghe thấy giọng nói nổi giận của Phó Tân từ ngoài cửa truyền đến. Em có biết hai người họ có một cuốn nhật ký điện tử không? Mỗi ngày ghi chép lại kiếm được bao nhiêu tiền, cách mục tiêu kiếm đủ 20 triệu còn kém bao nhiêu ngày. Đáng hận nhất vẫn là Đường Thanh, cô ấy đặt biệt danh cho anh, gọi là gì? Vịt miễn phí. Phó Trạch Tinh cắn hạt dưa, phản ứng bình thản hơn anh mình một chút. Anh, nhìn thoáng một chút đi, em biết rằng lịch sử trò chuyện giữa chị em và bạn thân không thể nhìn thấy được, Đường Tuyết thậm chí còn phải xóa lịch sử trò chuyện trước khi nín thở. Đường Tuyết hận sắt không thành thép vỗ vai tôi. Thanh, em quên lời thề của chúng ta sao? Cho dù xảy ra chuyện gì cũng phải xóa lịch sử trò chuyện giữa chúng ta trước đã. Nhân sinh từ xưa tới nay ai không chết, nhưng mà cần phải lưu lại sự trong sạch với cuộc đời chứ. Tôi ôm đầu nhận sai. Em sai rồi, chị, là em vô dụng, là em không có bảo vệ được sự trong sạch của chúng ta. Giọng nói của hai anh em ở cửa đột ngột dừng lại. Tôi cảm thấy như sự bình yên trước khi cơn bão đến. Quả nhiên giây tiếp theo, cánh cửa mở ra. Phó Tân sắc mặt xanh mét dùng máy tính bảng cho chúng ta xem một bảng Excel. Hai chị em hai người thật biết chơi. Còn dùng bảng thống kê số lần số thời gian, cuối cùng tổng kết ra, Đường Thanh đi cùng Phó Tân không bằng Đường Tuyết đi cùng Phó Tân. Phó Trạch Tinh ôm bụng cười to. Cái bảng này ai làm vậy, tôi tán thành nha. Phó Tân, cút cho anh. Cuối cùng, bốn người chúng tôi ngồi vào cùng một bàn đàm phán. Phó Trạch Tinh trực tiếp điền một tờ chi phiếu 20 triệu, đặt ở chính giữa bàn. Tôi xin lỗi vì đã che giấu sự thật rằng chúng tôi là anh em sinh đôi. Đây là lời xin lỗi của chúng tôi. Đường Tuyết hai mắt tỏa sáng nhìn Phó Trạch Tinh. Tôi dùng khuỷu tay chọc chọc chị ho khan một tiếng, lập tức khôi phục khuôn mặt lạnh lùng. Phó Trạch Tinh ra vẻ thoải mái buông tay. Về phần tại sao phải giấu giếm chuyện này,
Nói đơn giản một chút chính là bố tôi không biết tôi còn sống, đừng hỏi tại sao tôi không nói cho ông ấy biết, bởi vì ông ấy cũng không muốn tôi sống. Đường Tuyết sửng sốt, lặng lẽ vươn tay xuống dưới bàn cầm tay Phó Trạch Tinh. Hai người 10 ngón tay đan vào nhau, sắc mặt Phó Trạch Tinh rõ ràng tốt hơn rất nhiều. Phó Tân theo tầm mắt của tôi cũng phát hiện động tác nhỏ của bọn họ. Anh lén lút dùng mũi giày móc vào chân tôi, trên mặt vẫn là một bộ lạnh lùng. Tôi yếu ớt mở miệng. Vậy chúng ta bây giờ xem như huề nhau, chuyện cũ xóa bỏ rồi sao? Phó Tân khẽ gật đầu, tỏ vẻ tán thành. Tôi lại theo cột leo lên trên. Tôi và chị tôi có thể đi được chưa? Tôi có thể thấy rằng Phó Tân rất muốn trợn trắng mắt khi nghe xong những lời này. Nhưng sự giáo dục tốt vẫn làm cho anh khắc chế được. Anh nở một nụ cười cực kỳ giả dối. Cục cưng, em có biết bữa tiệc sinh nhật này tụi anh chuẩn bị làm gì không? Tôi chột dạ rụt cổ lại. Phó Trạch Tinh trực tiếp lấy ra một chiếc nhẫn kim cương to bằng trứng bồ câu đeo lên cho Đường Tuyết. Đương nhiên là thẳng thắn nói rõ thân phận và cầu hôn rồi. Chúng ta không thể chơi trốn tìm suốt đời được phải không? Phó Trạch Tinh cố gắng cua tôi. Kết quả kế hoạch bị ngâm nước nóng, cô còn làm anh tôi sợ đến mất hồn. Bua được một nửa, hắn lại bắt đầu tổn hại Phó Tân. Này nha, cô không biết đâu, lúc ấy mặt anh tôi bị dọa tới trắng bệch. Phó Tân lạnh lùng ném cho hắn một ánh mắt sắc lẹm. Quay đầu liền cầm chiếc nhẫn anh làm rơi trong bữa tiệc sinh nhật, nâng trong lòng bàn tay. Đường Thanh, anh rất nghiêm túc hỏi em. Em đồng ý lấy anh không? Không khí này vốn rất tốt. Nhưng mỗi khi có người yêu cầu tôi đưa ra lựa chọn, mà chị tôi còn ở bên cạnh tôi sẽ... Chị đồng ý không? Chị đồng ý thì em đồng ý. Đường Tuyết, em muốn kết hôn sao? Nếu em muốn kết hôn thì chị cũng kết hôn. Sau đó liền biến thành: em nhìn chị nhìn em nghe lời chị nghe lời em. Nhìn chúng tôi xô đẩy nhau như vậy, Phó Trạch Tinh đỡ chán lắc đầu thở dài. Phó Tân hít sâu vài lần mới ổn định lại được cảm xúc, một lần nữa khiêng tôi lên. Đừng ở đây đẩy qua đẩy lại nữa. Đều nghe anh đi, ngày 25 tháng sau kết hôn, chị em gả cho Phó Trạch Tinh, em gả cho anh. Bây giờ là thứ hai, em nên bồi thường cho anh thật tốt. Đường Tuyết vừa nghe, vội vàng bôi dầu vào lòng bàn chân muốn chạy thì lại bị Phó Trạch Tinh phản ứng cực nhanh bắt được tay. Đi đâu? Còn 10 phút nữa là thứ ba rồi, anh dẫn em đi tắm, vừa vặn đến giờ. Không lâu sau, tôi và Đường Tuyết phát hiện Phó Trạch Tinh hình như có một đứa con riêng. Chương 4, đám cưới và drama. Hôm đó tôi ra ngoài giúp Đường Tuyết mua bánh ngọt. Khi đi thang cuốn trong trung tâm mua sắm và đi ngang qua tầng 3, tôi tình cờ liếc nhìn cửa hàng bà mẹ và trẻ em trên tầng 4. Lại nhìn thấy một người đàn ông rất giống Phó Trạch Tinh đang chọn quần áo trong cửa hàng quần áo trẻ em. Tôi lấy điện thoại ra, muốn chụp lại hình dáng của hắn. Sau khi vội vàng lấy nét máy ảnh, một người đàn ông khác lọt vào tầm ngắm. Đó là Phó Tân. Tôi chỉ cảm thấy bầu trời sụp đổ. Trà sữa cũng không có tâm tư mua, đón xe thẳng đến nhà. Tôi nói ra hết những gì vừa rồi nhìn thấy nghe thấy với Đường Tuyết. Chị ấy háo hức giữ tôi lại. Em chờ một chút, chúng ta đi hỏi cư dân mạng một chút trước. Bài post mới vừa phát ra, 10 phút liền nổ tung. Cư dân mạng. Cậu biết cư dân mạng chúng tôi luôn khuyên nên ly hôn và không hòa giải. Còn tôi, theo tôi thấy, bạn trai của hai chị em chắc chắn là người đồng tính và muốn nhận một đứa con. Tầng trên đừng dọa hai chị em bọn họ, nói không chừng là hai anh em muốn làm bố. Trên thế giới này cũng vẫn còn có người đàn ông tốt, đừng một gậy đánh chết toàn bộ như thế. Tôi đoán nội dung kế tiếp của vở kịch chính là bạn trai hai người mang đứa bé kia về nhà, nói dối đứa bé là cô nhi hoặc là con của anh em, nhờ hai người hỗ trợ chăm sóc một chút. Kết quả là sau một thời gian, một người phụ nữ đáng thương đã tìm đến nhà, tự xưng là mẹ của đứa bé, là Bạch Nguyệt Quang của bạn trai hai người. Lần này lòng Đường Tuyết như cho tàn. Bảo bối, bằng không chúng ta lại chạy đi, chị không muốn làm người tiếp tay. Chị sẽ không bao giờ tin tưởng đàn ông nữa. Tôi đột nhiên đứng lên, nhiệt tình phát biểu ý kiến của mình một chút. Nào ngờ nửa người dưới đột nhiên bùng ra một luồng nhiệt. Chị chờ một chút, em đi toilet đã. Cơn đau bụng dưới nối gót tới, khiến tôi bắt đầu uể oải không phấn chấn. Tôi suy yếu cuộn tròn trên sofa, Đường Tuyết xoa bụng cho tôi. Em không phải làm gì tức giận rồi đấy chứ? Em có thể ổn định như gì của chị được không? Tôi nhìn chị với đôi mắt gần như nhắm nghiền. Thật sự rất ổn định sao? Nhưng em nhớ lần mà chị hỏi em đồ của gì đã là rất lâu rồi. Đường Tuyết suy nghĩ một lúc, đứng lên kêu to. Hình như là... Hai chúng tôi không nói chuyện, mang dép lê xuống lầu đi tiệm thuốc mua que thử thai. Trên que thử, hai vạch đỏ rõ ràng lại nổi bật. Chị người như khúc gỗ, lòng tôi như tro tàn. Chúng tôi bàn bạc một lúc và quyết định để Đường Tuyết báo tin này cho Phó Trạch Tinh trước. Đường Tuyết lập tức đến công ty tìm Phó Trạch Tinh. Nhưng khi trở về, chị lại khóc. Vừa bước vào cửa, chị đã lao vào vòng tay tôi và khóc lóc thảm thiết. Quả nhiên bọn họ giấu chúng ta sau lưng có con. Chị nghe thấy,
có một cậu bé cầm lấy tay Phó Trạch Tinh, gọi anh ta là bố. Tôi tức giận, trực tiếp gửi tin chất vấn Phó Tân. Nghe nói Phó Trạch Tinh có một đứa con riêng. Bên kia trả lời ngay. Làm sao có thể? Anh có con nó cũng không có khả năng có con. Ngay lúc này, tôi cảm thấy mũi mình rất nóng, giống như mọc ra một quả bóng màu đỏ. Chúng tôi lấy móc áo, đứng sau cửa mai phục Phó Trạch Tinh và Phó Tân sắp tan tầm về nhà. Cuối cùng hai anh em đã trở lại. Chúng tôi thực hiện các động tác tra tấn, giống như hai ác ma từ sau cửa nhảy ra dọa bọn họ nhảy dựng lên. Phó Trạch Tinh sợ tới mức nhảy dựng lên. Làm gì vậy? Chúng tôi đang định liệt kê ra tội ác của hai anh em họ thì lại phát hiện bên cạnh Phó Tân có một thân ảnh nho nhỏ. Cậu bé nhận ra tầm mắt của chúng tôi, cười ngọt ngào. Em chào hai chị ạ. Đầu óc tôi nổ tung. Đây không phải là nội dung vở kịch mà cư dân mạng dự đoán sao? Đường Tuyết tức giận đến đỏ cả mắt, quay người lại khéo léo lấy ra một cây roi từ trong chiếc tủ không thường dùng, quất vào mặt Phó Trạch Tinh. Tôi đánh chết anh, cái đồ đàn ông phụ bạc. Khóe miệng Phó Tân giật giật. Không phải, hai chị em hai người hôm nay đang biểu diễn tiết mục gì vậy? Đứa bé này tên là Khang Khang, là con trai của bạn anh, nó sắp làm phẫu thuật. Thằng bé đã được bác sĩ liên hệ thông qua mối quan hệ của tụi anh để tiện kết nối, xin nhờ tụi anh chăm sóc vài ngày. Được rồi, được rồi. Ngay cả lý do cũng được biên soạn giống như cư dân mạng dự đoán. Đường Tuyết đánh Phó Trạch Tinh càng hăng say. Phó Trạch Tinh nhe răng trợn mắt nói: Chờ một chút, bảo bối, em dừng một chút, tụi anh có bằng chứng thể chứng minh tụi anh trong sạch. Phó Tân không đành lòng nhìn thẳng, lấy từ trong túi ra một tờ giấy giám định DNA. Tụi anh đã sớm đoán được nếu như mang Khang Khang về sẽ làm hai em bất an, cho nên sáng sớm đã đi làm giám định DNA. Tôi nhận lấy xác nhận một lần. Báo cáo là thật. Sự thật cũng giống như Phó Tân nói. Cơn giận của Đường Tuyết lập tức tắt. Phó Trạch Tinh có cơ hội thở dốc, lập tức lại đảo khách thành chủ, ngang ngược ôm lấy Đường Tuyết. Chị à, chị đánh anh lâu như vậy, chắc là tay mỏi lắm rồi nhỉ. Chị yên tâm, anh sẽ bù đắp tốt cho chị. Chị sẽ không thể sử dụng tay trong một thời gian, vì vậy anh sẽ giúp chị bằng miệng. Hai người vội vàng chạy lên phòng ngủ trên tầng 2. Tôi chọc chọc thắt lưng Phó Tân, có chút lo lắng hỏi: Phó Trạch Tinh sẽ không lấy công báo tư thủ chứ? Phó Tân nắm lấy cánh tay tôi, dẫn tôi vào phòng tắm. Có thời gian quan tâm chuyện của người khác, không bằng trước lo lắng cho chính mình một chút. Tay chống lên đi, để anh nâng thắt lưng của em. 2 giờ sau, hai người đàn ông này tinh thần sảng khoái ra ngoài tham gia bữa tiệc. Chỉ để lại tôi và Đường Tuyết đỡ eo chửi bới. Bữa tối không nấu được một chút, dì bảo mẫu thì đã tan tầm về nhà. Khang Khang còn chưa ăn cơm. Chúng tôi quyết định chọn món ăn bên ngoài. Mười mấy kỵ sĩ giao hàng cùng nhau chen chúc tới, trên bàn ăn bày ra mấy chục loại thức ăn khác nhau. Chúng tôi hòa nhã mời Khang Khang ngồi xuống. Khang Khang, em thích ăn gì? Không đủ thì nói với chị sẽ mua thêm. Ai ngờ, Khang Khang đột nhiên thay đổi thành một người khác, thu hồi ánh mắt vốn thiện lương hồn nhiên, vẻ mặt mỉa mai nhìn chúng tôi. Hai người biết tôi là ai không? Cho tôi ăn loại thực phẩm rác rưởi này. Nó dùng khuỷu tay đánh đổ coca Đường Tuyết đưa cho nó. Bố tôi chính là Phó Trạch Tinh, bọn họ đã lừa hai người. Bà già này, đừng nghĩ đến việc thay thế vị trí của tôi. Khang Khang có thể nghĩ rằng chị em chúng tôi sẽ khóc lóc rời khỏi nhà. Thật tình mọi người đều không biết, hai chị em chúng tôi thích nhất là bắt nạt trẻ con. Đường Tuyết kẹp Khang Khang dưới khuỷu tay, dùng dép lê tét mông nó. Ngay từ đầu, Khang Khang còn cứng miệng, muốn cắn Đường Tuyết. Đồ bà già thối, tôi cắn chết bà. Chờ bố trở lại, tôi sẽ cho bà đẹp mặt. Nghe vậy, tôi quyết đoán đi tìm cà vạt của Phó Tân, trói hai tay hai chân Khang Khang lại cởi giày của nó, dùng lông chim khổng tước trong bình hoa cù vào lòng bàn chân nó. Nó vừa khóc vừa cười, kiên trì một hồi thì liền bại trận. Em sai rồi, chị, đừng cù nữa. Tôi cười lạnh một tiếng. Xin lỗi chị tôi. Vẻ mặt nó cầu xin, miễn cưỡng xin đầu hàng với Đường Tuyết. Chị, em xin lỗi, Khang Khang biết sai rồi, Khang Khang không nên chống đối chị. Khang Khang không dám nữa, hu hu hu, chị tha cho Khang Khang đi. Lúc này chúng tôi mới đại phát từ bi dừng tay. Đứa trẻ nghịch ngợm vừa nhận được bài học liền trở nên ngoan ngoãn. Nó thành thật ăn cơm, ngay cả nhai nuốt cũng không dám phát ra âm thanh chẹp miệng. Sau khi ăn xong, nó còn chân chó muốn đấm chân cho tôi và Đường Tuyết. Đường Tuyết nhỏ giọng ghé vào tai tôi nói: Chị cảm thấy nó một bụng xấu xa, đừng đồng ý với nó, cứ để cho nó qua một bên chơi một mình là được. Tôi gật đầu, từ chối ý tốt của Khang Khang. Kim đồng hồ đã đến 2 giờ sáng. Phó Tân và Phó Trạch Tinh trở lại, trong tay hai người còn cầm túi quả chân nở. Khang Khang vốn nên ngủ rồi từ trong phòng khách vọt ra. Nó ôm lấy chân Phó Trạch Tinh liền bắt đầu khóc. Bố, hai người chị xấu xa đó đã đánh con, bố vừa đi thì bọn họ liền đánh con, bọn họ nói Khang Khang là đến tranh sủng với bọn họ, Khang Khang không có.
Nó nhìn về phía hai túi chăn nờ, bi thiết lắc đầu. Khang Khang không cần quà, Khang Khang có thể ở bên cạnh bố là đủ rồi. Đường Tuyết hai tay chống nạnh. Phó Trạch Tinh, nếu anh mà tin vào lời nói dối của nó, em và Đường Thanh sẽ lập tức đi ngay. Tôi lập tức phụ họa. Nghe chưa Phó Tân, chị em đi thì em cũng lập tức đi. Ha ha ha. Phó Tân phát ra vài tiếng cười nhạo. Anh không nói gì, chỉ cầm điện thoại di động lên, bấm một số. Trong vòng 20 phút, bảo viện trưởng các anh tới đón Khang Khang đi. Nếu nó không đi, em trai và em dâu tôi sẽ chia tay. Ánh mắt lúc trước Phó Trạch Tinh nhìn về phía Khang Khang, có từ ái, thương hại, đau lòng. Nhưng bây giờ, trong mắt hắn chỉ còn lại một mảnh băng xương. Hắn đẩy tay Khang Khang ra, có chút chán ghét lui về phía sau một bước. Coi như tôi nhìn lầm rồi. Không phải tất cả trẻ mồ côi đều đáng được thương xót. Còn nữa, tôi đã nói bao nhiêu lần rồi, tôi không phải là bố cháu rõ ràng có thể gọi tôi là anh trai, hoặc là chú, tại sao lại gọi anh là bố, cố ý khiến cho vợ tôi hiểu lầm. Khang Khang không ngờ Phó Trạch Tinh sẽ không tin nó. Nó co chân, quỳ trên mặt đất bắt đầu dập đầu. Bố, không phải, chú Phó, chú đừng nóng giận, đừng không cần Khang Khang, Khang Khang chỉ là quên mất. Phó Trạch Tinh hoàn toàn không tin vào điều đó. Cháu bớt lấy lý do quên mất ra để bào chữa với tôi đi. Tôi đã sửa cho cháu rất nhiều lần trước khi dẫn cháu về nhà. Khang Khang đỏ mặt, còn muốn ngụy biện. Nhưng bọn họ thật sự đánh cháu, trẻ con sẽ không nói dối gạt người. Phó Tân hỏi. Bọn họ là bởi vì ghen tị với cháu nên mới đánh cháu sao? Khang Khang gật đầu như gà mổ thóc. Phó Tân nở nụ cười, hất cằm lên, dùng ánh mắt ý bảo Khang Khang ngẩng đầu nhìn trong góc trần nhà, một camera giám sát thỉnh thoảng lóe ra ánh sáng đỏ. Cháu đoán xem nó có tin cháu hay không? Khang Khang bị nhân viên cô nhi viện Hoa Hướng Dương mang đi. Chúng tôi ngồi trên bãi cỏ trong sân và trò chuyện về quá khứ của Phó Trạch Tinh dưới ánh trăng. Phó Trạch Tinh không uống rượu, hôm nay hiếm khi mở lon bia uống. Hắn ngồi bên cạnh Đường Tuyết, yên lặng nghe Phó Tân nói. Mẹ tụi anh lúc sinh Phó Trạch Tinh bởi vì khó sinh mà chết. Bố tụi anh vừa đau lòng vừa vô dụng nên đã đổ hết sai lầm này lên người Phó Trạch Tinh. Ông oán giận, tại sao lúc sinh Phó Tân lại thuận lợi như vậy mà khi sinh mày lại chậm chạp sinh không ra chứ? Mày là đồ tai tinh, cút ra khỏi nhà họ Phó cho tao. Ông tìm mọi cách để làm hại Phó Trạch Tinh rất nhiều lần nhưng đều không thành công, thậm chí cuối cùng, ông bắt đầu lấy cái chết ép buộc. Phó Trạch Tinh không muốn nhìn bố mình đi tìm chết nên đã chủ động rời khỏi nhà và được cô nhi viện Hoa Hướng Dương thu nhận. Từ đó về sau, tất cả mọi người đều cho rằng bố mẹ anh chỉ có một đứa con là anh. Tôi từng ảo tưởng rằng có lẽ có một ngày bố sẽ hối hận, nhưng cho đến ngày ông chết, ông vẫn luôn nói rằng ông không muốn gặp tôi. Phó Trạch Tinh tiếp lời, chậm rãi mở miệng. Tôi ngây thơ nghĩ rằng tất cả các bậc bố mẹ trên thế giới này đều yêu thương con cái của mình, nhưng thực tế là ông keo kiệt đến mức không muốn chia sẻ cho tôi dù chỉ một chút xíu. Sau đó, sau khi tự mình học xong và tốt nghiệp đại học, tôi bắt đầu chu du khắp nơi trên thế giới giải sầu. Mỗi lần về nước, nơi thường xuyên ở nhất chính là cô nhi viện Hoa Hướng Dương kia. Mỗi lần nhìn thấy có đứa trẻ mắc bệnh, bởi vì tài chính không đủ không thể khám bệnh thì tôi đều không nhịn được ra tay giúp đỡ. Tôi biết loại cảm giác tuyệt vọng chờ đợi hy vọng này, cho nên muốn dùng hết khả năng của mình giúp đỡ chúng sống sót. Tôi đã giúp đỡ rất nhiều đứa trẻ, duy chỉ có đứa này là nhìn lầm. Tôi và Đường Tuyết đã rơi lệ và có sự đồng cảm sâu sắc. Bản thân Phó Trạch Tinh còn chưa khóc, hai chúng tôi đã liền ôm nhau khóc. Chị, hắn thật sự quá thảm. Đúng vậy, em gái, đừng khóc nữa, về sau chị sẽ không nỡ đánh anh ấy mất. Phó Tân kéo tôi và Đường Tuyết ra. Trên mặt anh có chút ghen tị. Vậy còn anh? Tất cả tiền của anh đều đưa cho Phó Trạch Tinh. Trước 25 tuổi anh chưa từng ra khỏi thành phố của chúng ta. Thằng bé 25 tuổi đã chu du nửa vòng trái đất rồi. Em có nên đau lòng anh một chút không? Phó Trạch Tinh đột nhiên nói. Vậy hai người cảm thấy tôi và anh trai tôi, ai thảm hơn? Câu hỏi này giống như kích hoạt từ khóa. Tôi và Đường Tuyết lại bắt đầu. Em cảm thấy là chồng em. Không, rõ ràng là chồng chị thảm hơn một chút. Chị mơ đi, rõ ràng là chồng em, anh ấy là cô nhi. Chồng em là cô nhi sao? Chồng em chỉ ngủ được khi gối lên cánh tay em, anh ấy phải ôm em ngủ mới có thể ngủ, vậy còn không phải là cô nhi. Ai đó gầm lên. Đừng vạch trần tôi trước mặt tôi nữa. 19. Đám cưới diễn ra như dự kiến. Lúc tôi nắm tay Phó Tân, rõ ràng cảm giác anh có chút khẩn trương, cường độ cầm tay tôi đang không ngừng gia tăng. Tôi trêu chọc anh. Anh nắm chặt như vậy, là sợ em chạy sao? Hiếm khi Phó Tân không cãi nhau với tôi, nhỏ giọng một tiếng. Khi Linh Mục nói chú rể có thể hôn cô dâu, Đường Tuyết trực tiếp hôn Phó Trạch Tinh. Phó Tân lại không nhúc nhích. Thay vào đó, anh nhìn chằm chằm vào môi tôi, trầm tư. Tôi nôn nóng kéo kéo tay áo anh. Anh làm gì vậy? Anh không muốn cưới em thì em đi đây. Lúc này anh mới nâng mặt tôi lên, tỉ mỉ nhìn đi nhìn lại.
Anh đang tự hỏi liệu lần này em có bỏ thuốc độc vào miệng rồi giả chết trước mặt anh không? Anh sợ. Tôi đỏ mặt. Đương nhiên là không có. Không được nhắc lại chuyện này nữa. Hôn nhanh lên. Lúc này Phó Tân mới cảm thấy mỹ mãn nhếch môi. Hôn nhẹ, hôn xong ở đây xong rồi lát nữa đổi chỗ khác hôn tiếp. Chim bồ câu trắng của nhà thờ hôn hoa hồng. Chúng tôi ôm nhau trong tình yêu. Chính Văn Hoàn, phiên ngoại, chó con của Đường Tuyết. Khoảnh khắc tôi nhìn thấy em gái mình nôn ra máu. Tim tôi sắp nhảy ra khỏi lồng ngực rồi. Không phải, chẳng lẽ là mua phải thuốc giả ư? Tôi vội chạy lên xem em gái. Kết quả là khuỷu tay bị kẹp bởi một lực rất lớn. Người đàn ông đeo mặt nạ màu trắng, trên mặt nạ còn cắm nghiêng 5 sợi lông vũ màu xanh tím, giam cầm tôi chặt chẽ ở trong lòng. Đừng đi gây thêm phiền phức. Con mẹ nó, anh là ai? Tôi tức giận trực tiếp cắn người đó một cái. Anh hôn vào tai tôi, giọng ấm ức đau khổ. Ngay cả chó con của mình cũng không nhận ra. Chị đúng là không phải một chủ nhân tốt. Người đàn ông cởi mặt nạ ra, lộ ra một khuôn mặt cực kỳ hung dữ. Giác quan thứ 6 cho tôi biết, người đàn ông trước mắt này chính là Phó Tân mà tôi vẫn luôn đồng hành. Chị, nhớ kỹ nhé, tên của anh là Phó Trạch Tinh. Phó Trạch Tinh ôm ngang tôi, đi ngược lại đám người, dẫn tôi về phòng khách. Anh cắn xé quần áo của tôi, đôi tay không an phận bơi đi khắp nơi. Chó con không nghe lời sẽ bị trừng phạt. Chủ nhân nhận lầm chó nhỏ, không phải cũng nên chịu chút đau khổ sao? Tôi chợt nghĩ đến một chuyện, khẩn cấp dừng lại. Chờ một chút, em có chuyện trọng yếu phải làm. Xin anh đó, cả đời này em chưa từng cầu xin ai, chỉ cầu xin anh lần này. Dưới ánh mắt khiếp sợ của Phó Trạch Tinh, tôi cầm lấy điện thoại di động, nhanh chóng xóa sạch lịch sử trò chuyện với Đường Thanh. Được rồi, lần này có thể yên nghỉ rồi. Thì ra, đèn chùm trên đỉnh đầu hóa ra có thể lắc lư kịch liệt như vậy. Phó Trạch Tinh trước kia, thật đúng là khắc chế. Tôi chịu không nổi, 5 ngón tay hung hăng túm tóc Phó Trạch Tinh, lại mềm nhũn cho anh một cái tát. Kết quả người ta càng hăng say, miệng còn la hét. Không đủ đau, tiếp đi. Sau khi xong việc, tôi vội vàng đi dự đám tang của Đường Thanh. Đám tang này rất kín đáo. Chỉ có một bác sĩ mặc áo blue trắng và một linh mục. Từ xa, tôi chợt nghe Phó Tân nói hắn muốn khám nghiệm tử thi. Không thể, tôi lo lắng đến mức lao tới đứng trước quan tài của Đường Thanh. Tôi là bà nội của Đường Lê, anh không thể giải phẫu cháu gái tôi. Phó Tân hơi nheo mắt lại. Sao tôi không biết bạn gái tôi còn có bà nội? Tôi giơ gậy lên gõ vào bắp chân hắn. Nói nhảm, anh còn chưa hỏi Đường Lê, sao anh biết được? Ồ, là như vậy sao? Phó Tân vuốt cằm, như có điều suy nghĩ. Vậy ngay cả cháu gái bà tên Đường Thanh mà bà cũng không biết sao? Phó Tân không cho tôi cơ hội tiếp tục diễn, trực tiếp tháo tóc giả của tôi xuống. Tỉnh lại đi, chị của cô ấy, diễn xuất của cô còn tệ hơn cả em gái cô đấy. Nếu trì hoãn thêm một chút nữa, oxy trong quan tài sẽ cạn kiệt. Phó Trạch Tinh nhún vai, móc ra một cái cà vạt tùy thân và trói tay tôi lại. Ngoan, chúng ta lên xe chờ. Đừng lo lắng, anh sẽ lập tức đào em gái của em ra một cách hoàn chỉnh không sứt mẻ. Hạnh phúc đến rất đột ngột. Đột nhiên lên đến hôn nhân. Hơi lâng lâng. Tuy nhiên, Đường Thanh và tôi nhanh chóng thích nghi với sự thay đổi địa vị và quay trở lại cuộc sống thường nhật của mình, cùng nhau so chồng hàng ngày. Đường Thanh lướt qua một bài post, tựa đề là chồng ai ngu nhất. Tôi liếc nhìn khu bình luận, tự tin nói. Chắc chắn là chồng chị rồi. Anh ấy là người mù đường, đi chợ cách nhà có 500 mét thôi mà cũng lạc. Đường Thanh không cam lòng yếu thế nói. Không đời nào, chồng em mới là ngu nhất. Anh ấy thường xuyên cho nhân viên tan tầm lúc 4 giờ và tự mình tăng ca đến rạng sáng. Hai chúng tôi lại cãi nhau. Chồng em không ngu bằng chồng chị ngu hơn. Nói bừa, chồng em mới là ngu nhất. Trong lúc tranh chấp, Phó Trạch Tinh và Phó Tân chẳng biết từ lúc nào đã âm trầm đứng sau sofa của hai chúng tôi. Hai người mắng ai ngu vậy? Gặp qua người so bạn trai ai có tiền hơn, chứ chưa thấy qua ai so bạn trai ai ngu hơn. Phó Tân cười híp mắt hỏi Đường Thanh. Thế nào, tranh ra anh và Phó Trạch Tinh ai ngu hơn chưa? Đường Thanh căng cứng người, bàn tay giấu sau lưng tôi điên cuồng nhéo thịt tôi. Cuộc sống sau khi kết hôn còn yên bình hơn trong tưởng tượng. Phó Tân và Phó Trạch Tinh đã học rất tốt. Mỗi lần nhìn thấy tôi và Đường Thanh nhỏ giọng so sánh bọn họ đều lựa chọn đi đường vòng. Phó Trạch Tinh nói. Không sao, hai người cứ việc so, anh và anh trai anh có thể chọn giả điếc giả câm. Phó Tân cập nhật một trạng thái mới. Tình yêu thuần khiết nhất năm ấy của anh, ngay cả khi em quang minh chính đại mắng anh cũng chỉ có thể ngoảnh mặt làm ngơ. Phó Trạch Tinh. Tôi lại yêu anh trai mình lần nữa. Một hôm, Phó Tân mua cho Đường Thanh một chú chó lông xù. Tôi nhìn mà thèm không chịu được, ồn ào bảo Phó Trạch Tinh cũng mua cho tôi một con. Phó Trạch Tinh lập tức mua cho tôi. Nhưng từ đó, mỗi ngày anh đều lo lắng.
Phó Tân hỏi anh có chuyện gì, anh không nói. Đường Thanh hỏi anh làm sao vậy, anh cũng không nói. Tôi rất muốn giả ngu, nhưng thật sự không chịu nổi việc anh dùng ánh mắt điên cuồng ám chỉ tôi, nhanh hỏi anh một chút. Thế rốt cuộc là anh làm sao vậy? Anh học bộ dáng ấm ức của chó con ngã vào trong lòng tôi. 2 ngày nay chị chỉ lo thuần hóa chó lông xù, đã lâu không thuần hóa anh. Dưới ánh mắt dò xét của Đường Thanh và Phó Tân, tôi vội bịt miệng Phó Trạch Tinh lại. Không nên nói hư nói vượn, người khác sẽ hiểu lầm. Đường Thanh xua xua tay áo. Không sao, chị, em hiểu, chúng ta cùng chung một bộ não màu vàng mà. Phó Tân, tôi cũng hiểu, thằng bé thích khẩu vị này. Toàn Văn Hoàn, vậy các bạn cảm nhận thế nào về cái kết bất ngờ và hài hước của câu chuyện? Liệu Đường Thanh và Đường Tuyết có thật sự tìm được hạnh phúc bên hai anh em sinh đôi Phó Tân và Phó Trạch Tinh? Và theo các bạn, những tình tiết như kế hoạch giả chết hay sự xuất hiện kịch tính của hai anh em có thật sự đỉnh không? Nếu có bất kỳ ý kiến hay cảm nhận nào, xin các bạn đừng ngần ngại để lại bình luận phía dưới để chúng ta cùng thảo luận sâu hơn. Mình rất mong được lắng nghe suy nghĩ của các bạn. Xin chân thành cảm ơn các bạn đã theo dõi và ủng hộ kênh Gina kể chuyện. Hẹn gặp lại trong những câu chuyện tiếp theo và đừng quên nhấn like, subscribe cũng như chia sẻ video nếu các bạn thấy thú vị nhé.